Ngày đầu tiên nhập học ở ký túc, tất cả bọn tôi đều nhận được quy tắc từ cố vấn. Một đứa tưởng là trò đùa cố tình vi phạm. Kết quả nó lao từ ban công xuống. Ai cũng nghĩ nó chết rồi, nhưng khi bọn tôi quay lại phòng, nó đang ngồi đó như chưa có gì. Vừa dọn vào ký túc, trước mắt tôi lướt qua dòng chữ lạ. Luật lệ trường học phiên bản mới. Kích thích thật đấy, vòng này có mấy đứa sống tới ngày thứ 3 nhỉ? Tim tôi chợt lạnh đi, cố nén hoảng loạn. Tôi liếc nhìn phản ứng bọn cùng phòng, có đứa vẫn thản nhiên, có đứa thì cứng đờ mặt lại. Tôi thử hỏi khẽ: mấy người có thấy gì lạ không? Phương Linh giả vờ bình tĩnh đáp: không mà, có gì đâu. Ở đây bình thường mà. Rõ rồi. Chỉ mình tôi nhìn thấy những dòng kia. Đúng lúc đó, cố vấn gửi thông báo vào nhóm. Trong 2 ngày đầu nhập học, bắt buộc tuân theo 6 quy tắc sau, vi phạm tự chịu hậu quả. Hết 2 ngày, quy tắc tự động vô hiệu. 1. Nếu phát hiện ai hành vi lạ, đừng để họ biết. Hãy tìm cách rời khỏi ngay lập tức. 2. Tuyệt đối đừng tin ai cố kéo bạn đi một mình. Trừ khi là nhân viên trường, họ đều có thể công tác. 3. Sau 10 giờ đêm, không được ra ban công. Nếu có ai gọi tên bạn, đừng trả lời. 4. Trước khi trời tối, phải về ký túc, bên ngoài rất nguy hiểm. 5. Mỗi ngày, cô quản lý sẽ thêm một quy tắc mới, phải tuyệt đối tuân thủ. 6. Trong giờ học, cấm ngủ, cấm ăn vặt, chơi điện thoại, những hành vi nguy hiểm. Đọc xong, Thẩm Thư cười khẩy: cái quái gì vậy? Sao đọc càng thấy rợn người thế này? Giống mấy trò chơi quy tắc kinh dị quá. Không thể nào đâu, chắc cô cố vấn chỉ dọa thôi, cho đùa cá tháng 4 muộn. Làm sao đây, chẳng lẽ là thật à? Thôi, đừng nghĩ mau nữa, dọn đồ cho xong đi. Lại có mấy dòng chữ bay qua. Càng khuya trong trường càng nguy hiểm, phải dọn nhanh rồi lên giường. Đúng đó, giành giường sớm. Giường số 1 là giường an toàn, ai chiếm được tối nay sẽ ngủ yên. Nghe xong, Phương Linh vội tăng tốc, cô ấy nhanh tay chiếm ngay giường số 1. Rõ ràng cô ta cũng thấy mấy dòng đó. Dọn dẹp gần xong, bọn họ bàn nhau xuống siêu thị tầng trệt mua đồ. Tôi còn chút việc chưa xong, bảo họ đi trước, tôi đi sau. Ai ngờ trên đường tôi gặp Lưu Nguyệt. Tiểu Uyển trùng hợp ghê, cậu đang về phòng à? Đi cùng tớ nhé. Tôi thấy lạ, sao Lưu Nguyệt lại đi một mình? Những người khác đâu? Tớ chưa về. Còn cậu mua xong chưa? Chưa, để sau giờ về phòng trước đi. Điện thoại tôi rung lên, mở ra xem. Phương Linh nhắc Lưu Nguyệt hỏi cậu đang ở đâu thế? Tôi khẽ nói, họ đang tìm cậu trong nhóm. Đừng để ý, về phòng trước đi. Tôi bắt đầu thấy lạ lùng, tưởng đâu họ cãi nhau, nhưng điện thoại lại rung lần nữa. Lần này là tin nhắn của Lưu Nguyệt: tớ đang đợi ở quầy thanh toán. Cậu ở đâu rồi? Tôi sững người, quay đầu nhìn người bên cạnh. Trên tay cô ta không có. Chẳng lẽ người này là quỷ? Tôi chợt nhớ lại những quy tắc kỳ quái cố vấn gửi. Quy tắc 2, đừng tin bất kỳ cậu đi riêng. Trừ nhân viên trong trường, họ đều có thể đeo ở cổ. Mà nếu theo về phòng thì chẳng khác gì bị tách ra. Cậu sao thế? Đi cùng tớ về ký túc đi. Tôi thấy cậu ta mất kiên nhẫn. Khi tôi cứ chần chừ, vội về làm gì thế? Nguyệt, đi ăn thôi mà. Rồi tôi nhìn thấy trong mắt hắn thứ ánh nhìn lạnh lẽo, pha chút thèm khát. Tôi muốn quay lưng bỏ chạy, nhưng lại nhớ tới quy tắc 1. Nếu phát hiện ai khả nghi, tuyệt đối đừng để lộ. Phải tìm cách rời đi thật tự nhiên. Nếu tôi chạy ngay, cô ta sẽ nhận ra rằng tôi đã biết. Lúc đó cô ta sẽ nổi điên. Hay cậu chờ tớ ở đây đi, tớ đi mua cơm rồi quay lại. Cô ta nghiêng đầu cân nhắc. Nhớ ăn no rồi quay lại nhé. Tôi gật đầu, giả vờ không biết gì, bước đi bình thường. Theo tin trong nhóm, tôi tìm thấy 3 người cùng phòng ở siêu thị, họ trở về ký túc. Nhưng khi đi ngang qua chỗ đó, Nguyệt đã biến mất. Nhanh chóng đến 10 giờ, cô quản lý gửi tin: một quy tắc mới tối nay, cấm tắt đèn. Quy tắc quái quỷ gì thế? Đêm ngủ mà bắt bật đèn à? Trường trả tiền điện chắc. Nguyệt cười khẩy, vừa nói vừa đứng dậy, cầm đống đồ lót vừa giặt ra ban công. Khoan đã, Nguyệt, cậu quên lời cô dặn à? Sau 10 giờ không được ra ban công. Quy tắc 3, sau 10 giờ đêm đừng ra ban công. Nếu có ai gọi tên, tuyệt đối đừng trả lời dù quen thế nào. Các cậu tin thật à? Nguyệt khựng lại, tay vẫn ôm chậu đồ. Thôi, tin còn hơn là gặp chuyện. Mai phơi cũng được. Lúc đó, Thẩm Thư giật lấy chậu từ tay cô. Sợ gì? Không dám thì để tôi phơi. Tôi không tin có gì xảy ra đâu. Tôi vội ngăn lại. Thôi, mai hãng phơi đi, trường này có gì đó rất lạ. Rồi, tôi kể chuyện gặp Nguyệt ban sáng, từng chi tiết một. Phương Linh và Nguyệt mặt tái mét, còn Thẩm Thư vẫn gạt đi. Các cô mê tín quá rồi, bịa chuyện dọa tôi à? Hôm nay tôi phải phá cho xem, phá cái mê tín của mấy cô. Vừa nói, cậu ta xách chậu lao ra ban công. Chúng tôi chưa kịp ngăn, chỉ biết chân chối nhìn cậu ấy bước ra. Thấy chưa, tôi ra rồi này, có gì đâu mà sợ. Nhưng ngay giây sau đó, cửa ban công đóng sầm lại. Khi chúng tôi lao đến mở ra, chỉ còn cái chậu đồ của Nguyệt.
còn Thẩm Thư đã rơi xuống sân, cả bọn hoảng loạn gọi cấp cứu. Nhưng không có tín hiệu, không gọi được gì cả, làm sao giờ? Mất sóng rồi, không gọi được cứu thương, cô quản lý cũng không liên lạc được, chỉ thấy tin nhắn trong nhóm. Cả trường như bị biến thành NPC, hay xuống tìm cô quản lý đi. Nhưng giữa đêm thế này, bên ngoài có an toàn không? Vậy làm sao bây giờ? Nếu không xuống lỡ chậm cứu thì sao? Tôi mở lại bản quy tắc cô gửi. Thật ra không cấm ra khỏi phòng, chỉ cần không vi phạm điều khác. Vậy thì chúng ta có thể xuống. Nhưng để chắc ăn, đi cùng nhau, đừng ai tách ra. Thế là chúng tôi mở cửa. Càng lúc tôi càng thấy rợn người. Hành lang im lặng đến lạ thường, giống như cả tầng này chỉ còn mỗi phòng chúng tôi còn sống. May là suốt đoạn đường chẳng có gì xảy ra, chúng tôi an toàn đến trước cửa phòng quản lý. Tôi gõ nhẹ mấy tiếng lên cửa, chưa kịp nói gì, cửa tự mở ra. Tôi vừa định kể chuyện ban nãy thì liếc thấy cổ bà ấy không đeo bảng tên. Tôi sực nhớ quy tắc 2, nhân viên trường bắt buộc phải đeo thẻ. Hai đứa bạn cũng vừa nhận ra, không thể kể chuyện đó cho bà ta. Tôi vội lái sang chuyện khác. Cô ơi, có thể lắp thêm máy giặt được không? Ít quá tụi em dùng không đủ. Biết rồi, được thôi, xin lỗi làm phiền. Khoan đã, vào trong đi. Điền phiếu góp ý với cô. Trên mặt bà ta thoáng qua một nụ cười thèm khát, khiến tôi lạnh toát sống lưng. Thôi cô, phiền lắm ạ. Không cần đâu, bọn em tự xếp hàng cũng được, thêm máy giặt lại phiền trường mất công. Nói xong, chúng tôi chạy lên lầu. Đừng đi, bà ta gào lên sau lưng. Thật kỳ quái, người bà ta gập hẳn ra ngoài, mà phần thân dưới dính chặt như bị keo trói, không nhúc nhích nổi. Nhưng kinh khủng hơn là khi chúng tôi trở lại phòng, người vừa rơi xuống đất ban nãy, Thẩm Thư đang ngồi trên giường nguyên vẹn. Các cậu nửa đêm chạy đâu thế? Bỏ tôi một mình trong phòng sợ chết khiếp, đợi mãi không về, mình tưởng. Tôi nhìn cô ta, toàn thân lạnh cứng. Khuôn mặt ấy giống hệt Lưu Nguyệt mà tôi gặp ban ngày. Sao thế, nhìn gì vậy? Mau qua đây đi mà. Thẩm Thư dường như không hề nhận ra sự hoảng loạn của chúng tôi cố nghĩ cách thoát khỏi cảnh này. Đúng rồi, Linh, chết rồi, tụi mình chưa lấy nước, phải xuống lầu lấy một bình mới được. Tôi vừa định quay người thì khựng lại. Không đúng. Trong đầu tôi lóe lên cảnh tượng ban nãy, khoảnh khắc cuối cùng đó. Có lẽ vào ban đêm, bọn họ cũng như NPC vậy, chỉ có thể cử động tại chỗ, không rời khỏi vị trí của mình. Tôi thử hỏi Thẩm Thư một câu. Cậu xuống giường được không? Chưa kịp để cô ta đáp, một dòng bình luận trôi qua trước mắt. Trời má, lại có đứa liều mạng, dám hỏi thẳng luôn. Đợt trước cũng có người thử thế này. Hôm sau bi thảm lắm, Văn Lãng đấy, chết thảm lắm. Quả nhiên, Thẩm Thư ngồi trên giường mặt lạnh tanh. Vào đây đi. Cậu ta bị dính chặt vào giường, không thể động đậy, chỉ trừng mắt căm hận. Không nghi ngờ gì cả, nếu lúc này cô ta xuống được, chắc sẽ xác tôi ra từng mảnh. Phương Linh và Lưu Nguyệt đứng ngoài run rẩy, không dám bước vào. Hay là thôi đi, qua phòng khác ngủ nhờ một đêm được không? Được thôi, vậy đi gõ cửa đi, nhưng nói trước nhé. Cả tầng này, các phòng khác im như cậu, chắc là ở đó an toàn hơn à? Phương Linh khựng lại, Lưu Nguyệt nói nhỏ, Tiểu Uyển nói đúng đấy. Nghe cô ấy đi, chỉ cần qua được đêm nay, chờ trời sáng là ổn. Nói xong, họ bước vào phòng, nhưng Thẩm Thư như quả bom hẹn giờ nằm đó. Đêm nay chẳng ai ngủ yên. Mãi đến khi cơn buồn ngủ kéo đến, tiếng chim hót khiến tôi choàng tỉnh. Ai từng thức đêm đều biết, nghe thấy tiếng chim là biết đã tới sáng rồi. Tôi bật dậy hét, dậy đi đừng ngủ nữa. Trời sắp sáng rồi, còn tối om mà, cậu gấp gì vậy, thức sớm thế làm gì? Nói dở chừng, trên giường của Thẩm Thư tiếng lạo xạo vang lên, xương cốt va chạm, cơ thể cô ta như đang bị ghép lại từng khớp. Khi ghép xong, cô ta ngồi dậy dáng vẻ méo mó kỳ dị. Trời ơi, chạy mau. Cả bọn hoảng loạn lao ra khỏi phòng, Thẩm Thư phía sau gào lên đuổi theo. Khi chạy xuống tầng, chúng tôi gặp ngay quản lý. Trời đất ơi, sáng sớm, đừng đuổi nhau trong ký túc xá. Nhưng ai mà nghe nổi nữa, chúng tôi cứ thế lao thẳng ra cửa. Lạ thay, Thẩm Thư đột nhiên dừng lại. Cô ta đứng im như trở lại bình thường. Tôi liếc nhìn quản lý, trên cổ bà ấy đã đeo bảng tên. Ngồi xuống lớp được một lúc, Thẩm Thư cũng bước vào, vừa vào đã tìm đúng chỗ bọn tôi. Thiệt là, mấy người đó sao không gọi tôi dậy, làm tôi suýt trễ giờ học sáng. Nghe giọng oán trách ấy, chúng tôi chỉ biết nhìn nhau. Thẩm Thư trước mặt trông chẳng khác gì bình thường cả. Cậu nhớ chuyện vừa rồi không? Hở chuyện gì cơ? Tôi bỏ lỡ điều gì đặc biệt à? Chính là tối qua đó. Tối qua hả? Tôi với Lưu Nguyệt phơi đồ xong thì ngủ luôn. Còn mà. Chuyện gì nữa đâu? Tôi nói rồi, mấy người mê tín ra ban công thì có gì đâu. Im nào, vào học đi các em. Tiếng chuông vang lên, cắt ngang cuộc nói chuyện dở dang. Đến khi chúng tôi trở lại ký túc, Thẩm Thư người đáng ra học tiết tự chọn lại đang quay đầu nhìn chúng tôi. Các cậu về rồi à? Yên tâm đi, chỉ cần không phá luật, cô ta không thể rời chỗ đó, không thể chạm vào chúng ta. Chỉ cần qua được đêm nay, quy tắc sẽ được giải trừ. Hay là ta khóa cửa lại, không cho ai bước vào? Chắc chỉ còn cách đó thôi. Chúng tôi khóa chặt cửa phòng, kéo bàn ghế chắn kín lối ra, rồi kim đồng hồ chỉ 10 giờ đêm, giọng cô quản sinh vang lên. Quy tắc đêm nay, cấm xem điện thoại. Hiệu lực ngay lập tức. Chết rồi, chúng tôi đang cầm điện thoại, một ván thua không thể tránh khỏi.
Cả đám lao về phía cửa nhưng đã muộn. Ha ha, vi phạm quy tắc rồi, các ngươi chạy đâu cho thoát. Ánh sáng lóe lên, trò chơi thất bại. Thì ra tất cả vừa rồi chỉ là trò chơi tôi mua bằng giá cắt cổ. 3 người bạn kia chỉ là người chơi ngẫu nhiên. Còn cô quản sinh mỗi đêm sẽ thêm một quy tắc mới. Còn những bình luận kia chính là do người xem gửi đến. Tin nhắn của Liễu Nguyệt bật không sáng. Cam tâm chút nào. Giá mà lúc nãy đừng khóa cửa, chơi lại lần nữa nhé. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.